Sau đây là kết quả xổ số Cà Mau thứ 2 ngày 10 tháng 6 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7, 2. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7, 7, 2. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1918, 0070, 5931. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 7460. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 68964, 36531, 74637, 40550, 25129, 63530, 52124. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 15285, 14206. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 46517. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 63500. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 800199. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 800199.